Chuyển đổi số tạo ra tài nguyên mới trong lịch sử loài người. Lần đầu tiên trong lịch sử phát triển, con người tạo ra những tài nguyên mới thay vì tiêu hao những gì đã sẵn nhờ chuyển đổi số. Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, ông Nguyễn Mạnh Hùng, chuyển đổi số tạo ra loại tài nguyên gọi là dữ liệu lần đầu tiên trong lịch sử phát triển của con người. Con người thay vì tiêu dùng và làm cạn kiệt tài nguyên thì đang tạo ra một tài nguyên mới. Trước đây, loài người phát triển thì càng làm cạn kiệt tài nguyên. Ngày nay càng phát triển thì càng sinh ra nhiều tài nguyên. Người đứng đầu bộ lý giải tại sự kiện Việt Nam Asian DX Summit 2024 diễn ra vào chiều 28 tháng 5 tại Hà Nội. Ông cho rằng chuyển đổi số là cách để con người thoát ly khỏi thế giới vật lý. Trong một thế giới số phi vật chất, không có khoảng cách và thời gian, thì quá trình đổi mới sáng tạo sẽ diễn ra nhanh hơn nhiều trên không gian mạng. Khi thành công và sẽ ánh xạ ngược vào thế giới vật lý, quốc gia nào chuyển đổi số nhanh thì sẽ giàu có hơn, Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng nhấn mạnh. He believes digital transformation is also a way for people to escape the physical world in the immaterial digital world. Without distance and time, the innovation process will take place much faster in the cyberspace, and when successful, it will map back to physical world. The country that the digitally transformer faster will be richer. Minister Nguyễn Mạnh Hùng emphasize. Hiện tại, Việt Nam vẫn xác định chuyển đổi số và chuyển đổi xanh là lựa chọn chiến lược, trở thành động lực chính của tăng trưởng kinh tế. Vào năm 2020, kinh tế xanh đã đóng góp khoảng 2% GDP của Việt Nam, với tốc độ tăng trưởng trên 10%. Cùng năm, kinh tế số Việt Nam đã đóng góp 12% trong GDP. Theo dữ liệu mới nhất từ Bộ Thông tin và Truyền thông, đến năm 2023, kinh tế số đã đóng góp 16,5% và tốc độ tăng trưởng trên 20% trên năm. Nhưng đây cũng là một trong những ngành tiêu thụ nhiều năng lượng và gây phát thải. Theo ước tính của các cơ quan năng lượng quốc tế, thì các trung tâm dữ liệu trong năm 2020 đã tiêu thụ 240 đến 340 tỷ kWh, tương đương với 1 đến 1,3% nhu cầu điện năng toàn cầu và tiếp tục tăng.